gấp khi ôm vào lòng. Ngoài kia nắng mưa rồi báo rông, yên bình là bên anh đi vào phòng. Bật nhạc thư giãn rồi mình tu phiêu, thêm một chút ngọt ngào rồi mình tu yêu. Bad boy với đàn hậu là anh, ta chẳng còn nói bật bên anh. Rap thì nhàn em đang trên mây, nghệ thuật là anh chẳng lừa dối. Nghệ sĩ rap đang là em mơ màng, trái tim anh vẫn đang chờ lối. Đợi anh thì anh xin mời.